Hello các bạn đã quay lại với channel của mình và hôm nay chúng ta sẽ chơi tiếp tục cái game Gasta Vegas 4 2017 game nữa. Mình đi chơi nào? Thôi không cần nữa hết bạn. Và hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một nơi cũng khá là hay hả các bạn. Đây là mình sẽ đặt vào cái này. Chính là một cái nơi hiện đã xuất hiện một chiếc xe mà mình một thứ các bạn không thể mình tưởng nổi đâu. Nó biết là cái gì không? Thì cái mình cũng không thể tin nổi mà mấy bạn sao tin nổi được? Nhấn kênh là mình hay người cho nó cho mình một like nha. Rồi thôi mình sẽ tới để mình sẽ đặt cái điểm tích ba ha. Đây mình sẽ chỉ các bạn nha. Một điểm tích ba này đó. Đây thường thì xuất hiện ở đây là sẽ có một chút là ok. Ở đó thì hôm bữa nè các bạn trong lúc mà mình đang đi chạy trốn á, đang đi chạy trốn từ con sáng á, mình vừa xuất hiện á là mình gặp một chiếc máy bay trong đó. Mình đã gặp một chiếc máy bay trong đó hả bạn? Cũng khá thường thôi. Nhưng mà chiếc máy bay đó mình cũng rất là ngon lành hả bạn? Rất tăng luôn. Đó, y như mới vừa sáng là không nổi. Nhưng mà mình nói thiệt các bạn, cái gói hàng đó hôm bữa các bạn mình xém nữa là mình tăng nhiệm vụ là ăn cái ma túy á, rồi mình tính tăng lên á, mình lỡ xóa cái video, lỡ xóa clip rồi. Mô tô hả? Làm như người ta trước khó cái vậy. Không biết. Bố nào lên xe này con. Đi về phía xe hàng hoàng không được đi bộ nữa. Dân tộc là thế. Nhưng mà chồng nói bạn sẽ thấy mình phải đi bộ. Bạn biết tại sao phải đi bộ không? Đây, giờ chúng ta đi vào cung đền chính của ta. Giờ là vào nội dung chính của game. Đây. Đó, và tụi bay chơi luôn chứ ở đằng sau nữa. Rồi đã vậy mà. Wow, một con lion khoảng một em. Hai em rồi, anh để ý thì ba em